chào tất cả mọi người. Mình là Cao Vinh Quang, học viên lớp Alibaba A105. Hôm nay mình xin phép quay bài tập số 5 trong chuỗi thử thách 2 tuần. Và hôm nay sẽ nói cái phát âm của hai nguyên âm, hai phụ âm L và R. Trước hết thì mình xin phép đi vào phụ âm L trước. Âm L thì đọc như sau: L. Đầu tiên khi chữ L đặt ở đầu câu, mình có một số từ như sau: lunch, local, London, learn, large, life, lobby, library, lucky, lift, laugh, long. Khi chữ L đặt ở giữa của từ có những từ như sau: inflation, believe, volume, groove, elevator, solve, pulling, flood, delete, reflect, alive, color. Khi chữ L đặt ở cuối của từ có những từ như sau: will, ball, tall, call, small, control, ball, apple, miracle, powerful, financial, people. Có một số câu như sau: the lollipop fell into the cold water. Her driver's license was pulled out of the blue golf bag. Black bowling ball fell under his tools. Carl could not locate the lemons or the lambs. The school was a mile away from the hill. The golf club was made of steel. Al Gore was to play baseball with Carol. A certificate letter was delivered for the enrollment list. It was revealing to look at the smiling lawyer. Có một cụm âm hai chữ F, L đứng cạnh nhau. A flea and a fly flew up in a flue. Said the flea, let us fly. Said the fly, let us flee. So they flew through a floor in the flue. Sau đây mình sẽ luyện với chữ will. Will you empty the garbage? Will you ask her to clean the kitchen? Will you prepare a meal for the children? When will you begin your studies at college? When will she purchase the dress for her wedding? Why will he ask them to stay late at work? Why will she bring her baby to the meeting? How will they know if our flight is delayed? Where will the child be going next year? Where will they put all of the pillow? Why will she go with the millions of dollars she won? What will she do with the millions of dollars she won? So sánh giữa hai âm r and l. Red, led, rick, lick, riff, lift, rear, leer, rest,
less, rest, less, climb, climb, free, flee. Sau đây mình xin đọc một số từ và cụm từ có âm L đã rất gần âm R để mình phân biệt rõ ràng hơn. Ceiling, tour road, already, already, civil rights, civil rights, railroad, rivalry, rivalry, coral reef, jewelry, jewelry, schoolroom, railroad. Mình xin phép dừng video quay bài tập số 5 của mình ở đây. Thanks for listening.